Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 166, sau khi đánh bại Ninh Xuyên, Thạch Nghị liền cầm chế tôn cốt trả lại cho Thạch Hạo. Thế nhưng đáp lại, Thạch Hạo nói bây giờ anh ấy đã không cần nó nữa rồi. Tới đây, Thạch Nghị cùng Thạch Hạo và Tân Hạo ánh mắt của ba người bất chợt nhìn về phía xa xăm. Sau đó, ba huynh đệ liền trò chuyện cùng nhau vô cùng vui vẻ. Và rốt cuộc, sau một hồi trò chuyện thì cũng đến lúc hung xảo mở ra. Thấy vậy, Thạch Nghị quay sang Thạch Hạo vỗ nhẹ vai nói: "Hung xảo mở rồi, ta phải đi thôi, các người nhớ cẩn thận." Nghe vậy, Thạch Hạo cũng liền gật nhẹ đầu. Ở phía sau, Tân Hạo cũng bước lên, nhìn Thạch Nghị đã rời đi khỏi nơi này, Tân Hạo cũng tâm sự với Thạch Hạo một chút. Cuối cùng, nhắc nhở Thạch Hạo lần này tiến vào hung xào phải cẩn thận. Sau đó, anh ta liền nói lời tạm biệt rồi phóng người về phía xa. Nhìn theo bóng dáng em trai dần khuất xa, Thạch Hạo đứng yên lặng tại chỗ. Lúc này, trong mắt anh ấy tràn đầy tâm sự khó nói thành lời. Dường như Thạch Hạo cảm thấy có chút cô đơn trong lòng. Thế nhưng, đang trong lúc anh ấy suy tư thì ở phía sau, Lạc Đạo và Lộ Dịch xuất hiện. Thế vậy, Thạch Hạo cũng liền quay đầu lại thì thấy hai người kia nói một hồi. Sau đó trên tay Lạc Đạo, một cái phiến đá cũng liền hiện ra. Theo lời của Lạc Đạo, phiến đá này tựa như một cái bản đồ, còn chấm đen kia tượng trưng cho từng con đường dẫn vào hung xào. Thế vậy, Thạch Hạo liền chỉ tay vào một chấm đen nho nhỏ trên phiến đá. Cứ thế, ba người rất nhanh phóng người đi. Không lâu sau, ở tại một hang động nóng rực, thân ảnh của ba người Thạch Hạo rất nhanh đã xuất hiện tại bên trong. Vừa vào đến nơi, ba người đã thấy Lam Nhất Trần chờ sẵn ở đó. Ngay lập tức, mọi người nhanh chóng tụ tập lại, ánh mắt liền hướng về phía phòng dung nham kia. Trên đầu Thạch Hạo thấy dòng dung nham nóng bỏng, Đả Thần Thạch ngửi thấy mùi đồ tốt rất nhanh đã liền xuất hiện. Ngay lập tức, nó liền lắp bắp cái miệng nhanh chóng giải thích cho Thạch Hạo hiểu về những điều nó biết liên quan đến hung xào. Phía sau cũng vậy, Lam Nhất Trần rất nhanh, hắn ta đã nói cho mọi người biết về những chuyện kỳ lạ ở bên trong hung xào. Cuối cùng, sau một hồi bàn luận, tổ đội 4 người cứ thế tiến sâu vào bên trong. Thế nhưng trên đường đi, 4 người cũng gặp rất nhiều điều kỳ lạ xuất hiện. Không những thế, họ còn gặp phải không ít nguy hiểm. Đến khi đi tới gần cuối hang động, bất chợt, dòng dung nham ở phía dưới sôi trào, ánh lửa bạo phát liền phóng về phía 4 người. Thế vậy, Thạch Hạo bàn tay huyễn hóa, chỉ trong tích tắc, một quả cầu mang theo ánh vàng bạo phát liền bao phủ mọi người lại bên trong. Trong khoảnh khắc va chạm, rất may, quả cầu của Thạch Hạo đã chắn được toàn bộ hỏa diễm. Chính vì thế, ở bên trong nó, mọi người đều an toàn. Tới đây, mọi người mới thở phào nhẹ nhõm, nếu không có Thạch Hạo, tất cả bọn họ đã bị hỏa diễm nướng chín rồi. Nhanh chóng bình tĩnh lại, mọi người lại tiếp tục tiến về phía trước. Không lâu sau, tất cả đã xuất hiện ở bên trong một cái hang động đen tối. Đi sâu vào bên trong, mọi người dừng lại trước một cái bồ đoàn đang tỏa ra khí tức hắc ám vô cùng mạnh mẽ. Nhìn nó, mọi người rất nhanh đã liền cùng nhau bàn luận. Bất chợt, nhìn qua cái bồ đoàn kia, mọi người thấy 6 chữ Thần Dực Tộc Bành Thiên Ý. Thấy cái tên này, một vài người liền nói to, theo họ, cái tên kia chính là một quái thai cổ đại, vậy mà cũng bỏ mạng ở tại nơi này, chuyện này thật đáng sợ. Suy nghĩ một hồi, rốt cuộc từng người cũng liền dùng thần niệm của mình xóc vào trong cái bồ đoàn kia. Thế nhưng khi nhìn vào, bọn họ đều gặp một chuyện kỳ lạ nào đó. Thế nhưng Thạch Hạo lại không giống như họ. Rất nhanh, anh ấy đã ngồi xuống, sau đó trên trán lóe lên một luồng ánh sáng. Nhất thời, hư ảnh Nguyên Thần đã liền xuất hiện. Chỉ trong tích tắc, trong mắt Nguyên Thần bất chợt chiếu ra một luồng sáng, sau đó quét qua cái bồ đoàn. Sau một hồi quan sát, Thạch Hạo mới nhận ra bên trong nơi này có chứa bảo thuật thập hung. Thế nhưng không lâu sau, bỗng nhiên Thạch Hạo chợt có cảm giác kỳ quái. Bởi vậy, anh ấy lập tức chặt đứt liên hệ với bồ đoàn kia và rút lui trở về. Tuy nhiên, cũng đúng vào lúc này, ở bên ngoài bất chợt xuất hiện dị tượng, phù văn mang theo khí tức hắc ám hư ảo xuất hiện chiếu xuống nơi đây. Đồng thời, bên trong hang động, một lưỡi đao sắc bén không biết từ đâu bay tới đã lao thẳng về phía Nguyên Thần Thạch Hạo cùng mọi người. Thế vậy, Nguyên Thần kia bàn tay khẽ động, theo cánh tay vung lên, ánh vàng tỏa sáng. Rất nhanh, một tòa động thiên màu vàng khổng lồ đã liền hiện ra. Trong khoảnh khắc khi lưỡi đao va chạm cùng động thiên, những tiếng len keng cũng liền bạo phát. Thế nhưng sau một hồi, nó cũng bị động thiên phá nát. Thế nhưng ngay sau đó, phía xa lại xuất hiện công kích tiếp tục lao tới. Thế vậy, Nguyên Thần kia liền lấy ra một thanh kiếm, sau đó nó liền đánh vào công kích đang lao tới và phá tan nó. Ngay lập tức, nơi đây liền yên tĩnh trở lại. Đến lúc này, Thạch Hạo mới thu Nguyên Thần của mình lại. Khi Nguyên Thần nhập thể, một luồng kinh khí mạnh mẽ tỏa ra. Làm xong, Thạch Hạo mới chậm rãi mở mắt, trên miệng suýt nữa thổ huyết, dường như khi nãy đã xảy ra chuyện bất ngờ. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, hình bóng Thạch Nghị bất chợt xuất hiện, trước mắt anh ấy là một hư ảnh con rồng khổng lồ đầy mạnh mẽ. Thế nhưng, Thạch Nghị không làm gì, anh ấy chỉ lặng lặng đứng quan sát mà thôi. Đến đây thì hết tập 167 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.